Good evening, Master. Mọi người unmute cho thầy giúp. Okay. Thầy có thể unmute được cho thầy giúp em với là. Can you unmute yourself now, Master? Okay. You have to make me co-host. Anh Tuấn, please make Master co-host. You make me co-host and can unmute myself. I can mute myself. Yes, because I am just the co-host, not the host, so I cannot make you co-host. So who is the admin? Yes. The admin is Mr. Tuấn, and now you are the co-host now. Thank you. Okay. Let me pin your screen, okay? So, Master, in the last sessions, we studied about the basic foundations, and today we will continue, and so I will share the slide for you. Is this correct? All right. Did you start meditation in this? Yes. Yeah, we just finished the meditation. Okay. So you can share the slides. Yeah. So we will start sharing the slide. Miss Moon, yeah, can you help me to share the slide? Okay. You can move to the next slide. Yeah, here. Please stay here for a bit. So let me quickly brief the five main content for the audience. Dạ, thưa các anh chị và cô chú, mình có 5 cái buổi học, thì mỗi buổi học sẽ xoáy vào một cái topic. Hôm trước mình đã nói về nền tảng thực hành, có nghĩa là phương pháp thực hành, lợi ích của thiền định, của chánh niệm và những cái thứ thuộc về nền tảng. Hôm nay mình sẽ đi sâu về suy nghĩ, cảm xúc và năng lượng. Những buổi sau mình sẽ có là đi sâu vào nhận biết, chánh niệm trong đời sống hàng ngày, chuyển hóa và tự thấu hiểu chính mình. Please move to slide number 8. Yeah. Chuyển qua slide số 8 giúp em ha. Okay, so today we will start with part number 2, slide number 8. This one, thoughts, emotion, and energy. Yeah, you can start now, Master. Thoughts, emotions, and energy. It's very interesting that if you want to understand our own life, you need to understand what kind of thoughts you have, what kind of emotions you are going through, and how you can handle your emotions, and what kind of energy you are influenced with. So this is a very intense topic, very interesting topic. So this is all about understanding you. Based on your thoughts, based on your emotions, and based on your energy, you can understand certain things about you. Để hiểu rõ về cuộc đời của chính mình thì các bạn cần phải hiểu rõ về những thứ sau đây. Thứ nhất đó là suy nghĩ của chính bạn, thứ hai đó là cảm xúc của chính bạn, và thứ ba đó là và thứ ba đó là năng lượng của chính bạn. Như vậy thì cảm xúc nào bạn đang có trong mình, loại năng lượng nào mà bạn đang có, thì đây là những cái topic, những cái chủ đề rất là quan trọng, rất là thú vị. Oh, Jade, your voice is not so clear. Your voice is not clear. So it's better. Clear. Okay, right. So I will briefly repeat. Chúng ta sẽ có những thứ sau đây cần phải hiểu để mà có thể hiểu chính mình. Thứ nhất đó là những gì mà bạn đang suy nghĩ, thứ hai là những cảm xúc mà bạn có, và thứ ba đó là cái dạng năng lượng mà bạn đang bị ảnh hưởng. So I request everybody to note down important points. So you have to understand there are two aspects in life. One which is eternal or permanent, and one which is temporary. So you have to understand what is temporary.
so that you can understand what is permanent. Or you understand what is permanent so that you can very well understand what is temporary. In life, there are temporary things. In life, there are permanent things. There are two things in life. Managing between temporary things and permanent things is called the middle path. Tôi yêu cầu các bạn hãy viết xuống những cái điều sau đây xuống cái cuốn sổ của mình, bởi vì đây là những cái điểm quan trọng. Chúng ta cần phải hiểu rằng trong cuộc đời của chúng ta sẽ có hai khía cạnh. Khía cạnh thứ nhất đó là những cái gì thường hằng, những cái gì là vĩnh cửu. Và khía cạnh thứ hai đó là những cái gì tạm thời, những cái gì thường hay thay đổi. Như vậy thì bạn cần phải hiểu cái gì là tạm thời, thì khi đó bạn sẽ hiểu được cái gì là vĩnh cửu. Và khi mà bạn hiểu cái gì là vĩnh cửu thì bạn cũng sẽ hiểu được cái gì là tạm thời. Trong cuộc sống thì luôn luôn có hai cái mặt như vậy, tạm thời và vĩnh cửu. Thì khi mà bạn xoay sở để có thể sống giữa hai thứ này, để có thể hiểu và làm chủ được hai thứ này, thì đó được gọi là con đường trung đạo. So first of all, you have to understand what is spirituality. Why we should seek the spiritual journey. Why so many enlightened masters, they take the path of meditation and enter the spiritual path. All over the world, so many enlightened masters, very intelligent people, very educated people, like Buddha, like Socrates, like Jesus, all intelligent people. Why they seek meditation? Why they seek spirituality? Because they are very, very intelligent. They are searching for permanent things, eternal things in life. People who are not so intelligent, they get stuck with temporary things. But people who are very intelligent, they seek the permanent things. Temporary things means which is impermanent. There is no permanency there. It is impermanent. It is like illusion. It remains today, tomorrow it doesn't exist. That is temporary. That which remains all the time, it is permanent. So spirituality is seeking the eternal things, permanent things. At the same time, letting go of the attachment of temporary things. This is a very important point you underline. Letting go of the attachment of temporary things and seeking the permanent thing. This is spirituality. Okay, thank you. Như vậy câu hỏi đặt ra đầu tiên đó là tâm linh hay là hành trình tâm linh là gì? Thì hành trình tâm linh ở đây chúng ta thấy là có rất nhiều người đã bước trên cái hành trình này, bao gồm cả những cái bậc rất là vĩ đại, những cái bậc rất là thông thái, những cái người đã từng thực hành thiền nhiều năm, những cái người đạo sư, thì họ vẫn tìm đến cái con đường tâm linh. Đó là vì sao? Chúng ta thấy là Đức Phật, Socrates, Jesus, tất cả họ đều bước trên cái con đường tinh thần này. Thì bởi vì, theo như thầy, thì bởi vì những người thông minh, những người thông thái, thì họ sẽ tìm đến những thứ gì gọi là vĩnh cửu, trường tồn. Còn những cái người không được thông minh lắm, những cái người rất là bình thường, thì đôi khi lại bị dính mắc, bị theo đuổi những thứ tạm thời, những thứ vô thường. Như vậy thầy tóm lại cho chúng ta đó là những người thông minh đi tìm con đường gọi là con đường vĩnh cửu, con đường trường tồn. Còn những người không thông minh thì họ sẽ tìm và họ sẽ dính mắc chạy đuổi theo những thứ vật chất vô thường. Và một cái điều rất quan trọng nữa đó là con đường tâm linh chính là bạn phải buông bỏ đi những dính mắc, những cái sự khao khát, bám víu vào thế giới vô thường, temporary, cái thế giới mà nó sẽ thay đổi theo thời gian, hôm nay thế này, mai thế khác. Còn những thứ gì mà mãi mãi nó không thay đổi, mãi mãi nó luôn đúng, thì được gọi là những thứ trường tồn. Yes. So 50% spirituality and 50% physicality or materialism is the middle path, is a golden middle path. Life is temporary, but we should not escape life. Knowing it is temporary, you live the life, you enjoy the temporary things. For example, you have to understand, write down the list. I will tell you the list you write down. What is temporary? Ok. Như vậy thì như trên slide chúng ta có thể thấy đó là chúng ta hãy sống một cuộc sống mà 50% là về mặt tinh thần và 50% là về mặt vật lý, là về mặt cuộc sống thông thường của chúng ta. Thì đây chính là con đường trung đạo.
và đây được gọi là một cái con đường trung đạo vàng. Cuộc sống của chúng ta là một cuộc sống vô thường, mọi thứ đều biến đổi, nhưng mà chúng ta không nên tìm cách để trốn thoát nó. Chúng ta chỉ cần hiểu rằng cuộc sống là vô thường, cuộc sống sẽ biến đổi và chúng ta sống cái cuộc đời của mình. Chúng ta tận hưởng hết những cái thứ mà đang biến đổi này, những cái thứ vô thường này. Và tôi sẽ cho bạn một cái list, một cái danh sách của những cái thứ được xem là vô thường. Xin mời bạn hãy lấy giấy bút để chuẩn bị viết xuống. Yes. So number one, we all know the physical body is temporary. So the first is the physical body is temporary because it will age, it will grow old, and it cannot sustain life. So we get the body, we use it temporarily. We get the body from the earth, we use it temporarily, and we give back to the earth. So the physical body is temporary, number one. Yes. Như vậy thì cái thứ đầu tiên được xem như là vô thường, thay đổi, đó chính là cái cơ thể vật lý của chúng ta. Đây là một cái cơ thể tạm thời. Bởi vì khi mà chúng ta lớn hơn, chúng ta già đi, thì cái cơ thể này nó sẽ không thể trụ vững như vậy hoài được, và nó sẽ đến một ngày nó sẽ tan rã. Như vậy thì chúng ta được nhận cái cơ thể này từ mẹ trái đất. Chúng ta sẽ sử dụng nó trong cái khoảng thời gian sống cuộc đời của mình. Nhưng mà sau đó thì khi chúng ta rời đi, chúng ta sẽ trả lại nó cho mẹ trái đất. Như vậy, cơ thể vật lý là một thứ vô thường. Đây là điều đầu tiên. Yes. Okay. Number two, your mind is also temporary. Your feelings, your desires, your emotions, everything is temporary. You can see that when you are a small child, you have the desire of playing with the toys. But when you grow up, you don't have the desire of playing with the toys. So that desire of toys is finished. Also, emotions. When you are a teenager, you have a different emotion. When you are an adult, you have a different emotion. When you are in the old age, you have a different emotion. For example, when you are a teenager, having a boyfriend, girlfriend gives you a lot of joy. And when you become a little mature, then having a stable life gives you joy. Then when you become an adult, then you want good name and fame in the society. Then when you become old, for you to have good health is the priority. Yes. Your food has to be digested. So when you become an old person, when you are 80 years, 90 years old, the food you eat, if it gets digested, you feel joy. So your mind is also temporary, your feelings are also temporary, your emotions are also temporary. You have to understand this. Okay. Cái điều thứ hai mà thầy muốn nói đó là một cái điều vô thường nữa, đó là tâm trí của chúng ta. Tâm trí và kể cả cảm xúc, kể cả những cái khao khát, những cái niềm đam mê, những cái cảm xúc, tất cả những cái đó đều là những thứ vô thường. Bởi vì chúng sẽ thay đổi theo thời gian. Khi bạn còn nhỏ thì bạn mơ ước là bạn sẽ có đồ chơi là máy bay. Khi bạn lớn lên thì cái mơ ước đó có thể nó biến mất. Rồi khi bạn đang trong một cái tình huống này thì bạn sẽ có cái cảm xúc như vậy, nhưng ngày hôm sau thì cảm xúc của bạn sẽ thay đổi đi. Khi bạn còn nhỏ thì bạn có một cái niềm vui khác, mà khi bạn lớn lên thì niềm vui nó cũng sẽ khác. Ví dụ như là việc hẹn hò thì bạn chỉ tận hưởng nó trong lúc mà bạn còn trẻ thôi. Sau này khi bạn đã lớn tuổi rồi, bạn già rồi thì bạn không còn tận hưởng nữa, vân vân. Rồi chẳng hạn như về đồ ăn thức uống, khi bạn còn trẻ thì bạn sẽ enjoy, sẽ thưởng thức cái việc ăn uống nhiều món ăn khác nhau. Khi lớn lên thì có thể là cái dạ dày của bạn nó sẽ không cho phép bạn tiêu hóa một số cái món ăn mà bạn thích nữa. Như vậy chúng ta thấy là những thứ mà nó thay đổi theo thời gian, nó thay đổi theo hoàn cảnh, thì đây đều là những thứ vô thường. Đó là tâm trí, cảm xúc, khao khát của bạn. Yes. And all your achievements are also temporary. All your name and fame, your social status, what people think about you, everything is temporary. Because today somebody will praise you, and tomorrow you do some mistake, the same person who praised you yesterday will again insult you, will speak bad things about you. So your name and fame is temporary, your social status is temporary, all your achievements are temporary. Your money is temporary, your wealth is temporary. The kingdoms rise and the kingdoms fall. Right?
So everything is temporary. On the earth, anything and everything you see through your eyes is temporary. Anything and everything you feel through your mind is temporary. Ok. Điều thứ ba vô thường mà chúng ta cần phải ghi nhớ đó là tất cả những cái thành tựu của bạn đều là vô thường. Tất cả những cái tên tuổi, những cái danh vọng mà bạn xây đắp lên, những cái địa vị xã hội mà bạn từng có, những điều mà người khác nghĩ về bạn cũng đều là những điều vô thường, đều có thể thay đổi được. Hôm nay người ta có thể tân bốc bạn, người ta có thể khen ngợi bạn, nhưng chỉ cần bạn mắc một sai lầm thì có thể chính cái người đó, người đã từng tân bốc bạn, họ sẽ quay sang để họ chỉ trích, họ dìm bạn xuống và họ có thể sẵn sàng nói những điều xấu xa về bạn. Như vậy thì rõ ràng tên tuổi của bạn, danh tiếng của bạn, địa vị xã hội của bạn là những thứ vô thường. Và cả những cái thành tích, thành tựu mà bạn đạt được, số tiền mà bạn đang kiếm được, sự giàu có mà bạn đang tích lũy cũng đều là vô thường. Bởi vì chúng ta thấy là các quốc gia có thể là được hình thành sau đó là sụp đổ. Thì như vậy, những công ty cũng như vậy và con người của chúng ta cũng như vậy. Cho nên những thứ gì trên trái đất này mà bạn nhìn thấy được bằng đôi mắt của bạn thì đều mang tính vô thường. Những thứ gì mà bạn có thể cảm nhận được bằng tâm trí của bạn cũng đều là vô thường. Yes. And the next point, time is also illusion. Your time, the so-called time, the linear time, is also illusion. You cannot fix a particular time because time is constantly moving. Time is constantly changing. And you cannot fix up a particular time. Change is inevitable. Everything is changing. Everything is constantly changing. So when everything is changing constantly, the very idea of time is an illusion, because as long as you are within the physical limits, you have a time. The moment you go beyond the physical limit, you go beyond the time. I'll give you a practical example. In your happiest moments of life, you cannot notice time. Sometimes you spend a good time, quality time with your friends or family, or you're enjoying. You suddenly notice, hey, I don't notice the time. Because 5 hours appears only like half an hour. Because when you are in a deep, joyful state, you cannot keep track of the time. Time disappears. Ok. Alright. Cái điều kế tiếp vô thường mà thầy nhắc đến đó chính là thời gian. Thời gian là một cái ảo ảnh. Bởi vì khi mà chúng ta còn ở trong cái thân xác vật lý và sống trong một cái thế giới 3D này thì chúng ta sẽ có quan niệm về thời gian, gọi là thời gian tuyến tính. Còn khi mà chúng ta rời khỏi cái cõi giới 3D này thì cái quan niệm về thời gian nó không còn có ý nghĩa nữa. Chẳng hạn như bạn sẽ thấy thời gian nó chỉ mang tính tương đối thôi. Ví dụ như khi chúng ta có những cái thời gian rất là vui vẻ, rất là chất lượng với người thân hay bạn bè. Vì mình vui quá cho nên mình sẽ không có để ý đến thời gian, và mình sẽ cảm nhận là 5-7 tiếng nó trôi qua một cách rất là chớp nhoáng, giống như là vừa mới chớp mắt vậy. Đó là bởi vì khi chúng ta ở trong cái trạng thái vui vẻ, thuần khiết, trạng thái vui vẻ sâu sắc đó, thì chúng ta sẽ không còn nhận thức được nữa về thời gian. Thời gian gần như là biến mất. Như vậy rõ ràng ở đây thời gian đó là một ảo ảnh. Yes. So I think, when you translate, just go with the feelings, right? Capture the feeling, capture the energy, and then translate. Don't focus on that to translate. Just be like a sponge. Just absorb. Because when I go with the flow, you continue with the flow. You get into the feeling mode. So when you get into the feeling mode, you don't need to translate exactly what I say, word to word, but you can translate the essence of it. Okay. So when you translate the essence of it, that is good enough. Right? I got it. So coming back to the time. You have to understand, I'll give another example, how time is a very illusion. When you sit for meditation, in the beginning of meditation, you sit for 10 minutes, it appears like half an hour. It appears so long because so many thoughts,
so much of disturbance. So even 15 minutes of meditation will appear like half an hour. But as you practice meditation regularly, you notice that even 1 hour of meditation appears like only 20 minutes. So the more your thoughts are reduced, the more you are in a calm space, the more the time collapses. Okay. So that is the illusion of time. That is the impermanence of time. Okay. Yes. Thầy muốn cho chúng ta một cái ví dụ nữa để chứng minh là thời gian chỉ là một ảo tưởng, một cái sự tưởng tượng. Đó là chẳng hạn như khi chúng ta thiền thì thông thường là đầu cái buổi thiền đó 10 phút đầu tiên trôi qua, mình cảm giác nó rất là lâu, nó rất là dài, như là nửa tiếng, như là 1 tiếng, và mình cứ ngồi mình đợi cho nó trôi qua. Nhưng mà khi mình đã thiền vào sâu hơn một tí xíu, mình đã thiền đều đặn hơn, mình đã quen với việc thiền, thì dường như là 1 tiếng nó trôi qua mình cảm thấy là nó rất là ngắn, có thể là chỉ có 15-20 phút trôi qua thôi, và suy nghĩ của mình lúc bấy giờ nó sẽ giảm xuống. Thì có nghĩa là khi chúng ta càng ở trong cái trạng thái tĩnh lặng, cái trạng thái bình an, thì cái khái niệm về thời gian nó sẽ tan biến. Yes. So we repeat. So your body is temporary, impermanent. We call it as impermanent. Your body is impermanent. Your mind and your thoughts and your feelings are all impermanent. Your emotions are also impermanent. Time is impermanent. Next, the very life is impermanent. We all know. The moment you are born with the seed of death. With the birth, there is also death. The seed of death is already there in the birth. So the birth and the death and the life itself is impermanent. Ok. Như vậy thì thầy đang tóm tắt cho chúng ta những cái thứ mà nằm trong cái danh sách vô thường. Đó là cái cơ thể vật lý của mình, cái tâm trí của mình, cảm xúc của mình, những khao khát của mình, thậm chí là tiền bạc, thời gian, vân vân, đều là những thứ vô thường. Và thầy thêm vào một ý nữa, đó là cuộc sống của chính chúng ta cũng là một thứ vô thường. Bởi vì ngay từ khi mà bạn được sinh ra, thì trong cái sự sinh ra đó của bạn đã có một cái mầm móng của sự chết. Bởi vì chúng ta thì ai cũng sẽ chết. Như vậy thì cái hạt giống của sự chết đó nó đã nằm trong cái lúc mà chúng ta được sinh ra rồi. Và như vậy thì đây chính là tính chất của sự vô thường. Yes. And the next one, if you see from the cosmic point of view, if you see from the galactic point of view, the quantum scientists, the astronomy science, they all know that the Earth itself is a very temporary phenomenon. Because we know that there are many stars which are newly born, and there are many stars which collapse. So Earth will stay for some billions of years. After that, it will also collapse. From the cosmic point of view, everything is changing. Everything is constantly changing. So the Earth as a whole, the solar system as a whole, is also impermanent. Ok. Cái điều kế tiếp mà thầy muốn nhấn mạnh với chúng ta đó là từ cái góc nhìn của vũ trụ, từ cái góc nhìn của khoa học luận tử, của thiên văn học, vân vân, thì chúng ta đều biết rằng trái đất chỉ là một cái hành tinh tạm thời, một cái hành tinh cũng sẽ biến đổi. Bởi vì chúng ta thấy là có rất nhiều những cái ngôi sao, những cái thiên hà đang được sinh ra trong mỗi thời khắc, và cũng có hàng ngàn, hàng vạn cái ngôi sao, những thiên hà như vậy đang biến mất đi. Cho nên là cái sự ra đời, cái sự tồn tại của trái đất, nó cũng là một cái thứ vô thường. Mặc dù là với chúng ta thì nó đã ở đây khoảng 4,6 tỷ năm, vân vân. Nhưng mà rồi nó cũng sẽ tan biến đi mà thôi. Cho nên mọi thứ đều sẽ luôn luôn thay đổi. Trái đất cũng như vậy, cuộc sống của chúng ta cũng như vậy. Và chúng ta đang sống trong một thế giới vô thường. Yes. See, you see the beauty of it. The beauty is whatever you see or whatever you feel or whatever you think is impermanent. Right from your body, to your money, to your wealth, to your name and fame, to your feelings and emotions, and to the whole earth and to the whole solar system, everything is impermanent. Now, here comes the question, what is permanent? Okay. Như vậy bạn có thể nhìn thấy cái vẻ đẹp trong tất cả những thứ vô thường đó.
Vẻ đẹp nằm trong tất cả những thứ mà bạn thấy, những thứ mà bạn cảm nhận, những thứ mà bạn suy nghĩ và bạn nghĩ là nó quan trọng với bạn, từ cơ thể, từ tiền bạc, từ sự giàu có của bạn, từ danh vọng, từ tên tuổi của bạn, cảm xúc, vân vân, từ cả trái đất, từ cả hệ mặt trời này, tất cả chúng đều là vô thường. Thì như vậy câu hỏi đặt ra là vậy thì cái gì là vĩnh cửu, cái gì là trường tồn? Yes. So what is permanent is your realization of yourself is permanent. Your self-realization is permanent, number one. You realizing that you are not the body, you are not the mind, you are pure consciousness, you are pure soul. That is eternal. And the grace, the divine grace you have, that is eternal, that is permanent. The divine grace, when will you get the divine grace? When you do good karmas, you get the divine grace. So that divine grace is eternal. Your character, your quality, that is eternal. Wherever you go, that quality comes with you. The grace comes with you. The realization of the truth comes with you. That is permanent. The realization of the self is permanent. The rest are all temporary. Ok. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang cái danh sách của những thứ được xem như là trường tồn, những thứ là vĩnh cửu. Thì thứ nhất đó chính là cái sự tự thấu hiểu bản thân của bạn, sự tự khai ngộ về bản thân của bạn. Ở đây có nghĩa là bạn nhận ra mình không phải là cơ thể này, mình không phải là tâm trí này, mà mình chính là một cái ý thức thuần khiết. Bạn là một cái linh hồn thuần khiết, và linh hồn đó là một linh hồn bất tử. Và cái phước lành thiên liêng, divine grace, cái phước lành thiên liêng là những thứ được xem như là trường tồn vĩnh cửu. Khi nào thì bạn sẽ có được những cái phước lành thiên liêng này? Đó là khi mà bạn làm những cái việc thiện, bạn làm những cái karma tốt, thì bạn sẽ nhận được những cái phước lành này. Và nó sẽ đi theo bạn suốt hàng ngàn kiếp sống. Nó không phải chỉ có một trong cái cuộc đời của bạn hiện tại. Và cái điều gọi là trường tồn kế tiếp đó chính là những cái phẩm tính của bạn, những cái phẩm chất tốt đẹp của bạn mà bạn đã xây dựng trong kiếp sống này. Thì khi bạn rời bỏ cơ thể thì nó sẽ đi tiếp với bạn xây những cái kiếp sống kế tiếp. Như vậy ân sủng, phước lành, những cái phẩm chất mà bạn xây dựng được, linh hồn của bạn là những thứ trường tồn. So now, here you have to understand a very simple phenomenon. When you are focused on the temporary things, you are for always disappointment. There is always suffering when you are focused on the temporary things. When you are focused on the eternal things, when you are focused on the permanent things, there is bliss. There is a bliss when your attention is towards the permanent things. There is a soul joy when your attention is towards the permanent things. So in life, we need 50% physical pleasures. Money is temporary, but still we need money. Relationships are temporary, but still we need relationships. Body is temporary, but still we need body to enjoy the life. Knowing everything is temporary, but still you enjoy it. 50%. Another 50%, you become aware of the truth. You focus on the self-realization. You focus on the divine union with the creation, with the whole intelligence. You get into the oneness consciousness. You get into the divine consciousness. Okay. So these two things has to be balanced. That is the golden middle path. You need both. You need temporary things, you need permanent things. You need both the things to enjoy the life to the fullest. Ok. Thầy nói với chúng ta một cái điều khá là quan trọng, đó là có một cái hiện tượng rất là đơn giản, là khi mà bạn tập trung quá nhiều vào cái thế giới vật chất, vào những cái thứ mà tạm thời, những cái thứ vô thường, thì bạn sẽ có những cái đau đớn, những cái đau khổ trong tâm trí của mình. Còn khi mà bạn chuyển dịch cái tâm thức của mình để tập trung vào những thứ trường tồn, những thứ vĩnh hằng, thì bạn lại sẽ có được những cái niềm vui, những cái phước lạc. Do đó, chúng ta biết được tất cả mọi thứ mà chúng ta nhìn thấy, chúng ta cảm nhận là vô thường. Và chúng ta hiểu được rằng có hai cái danh sách, một danh sách là vô thường và một cái danh sách là trường tồn. Thì chúng ta hãy nhận thức được cả hai thứ đó
và sống một cái cuộc đời trung đạo, có nghĩa là 50% là cơ thể vật lý, là những thứ thuộc về vô thường, và 50% là con đường phát triển tinh thần. Bởi vì sao? Mặc dù tiền bạc, mối quan hệ là những thứ vô thường, nhưng mà chúng cũng rất quan trọng với chúng ta để có thể trải nghiệm được trọn vẹn cái cuộc sống này trên trái đất. Do đó mà bạn cần có cả hai, bạn cần hiểu và bạn chọn cái con đường ở giữa, gọi là con đường trung đạo. Yes. So I'm going to introduce two terminologies: healthy attachment and healthy detachment. You need to understand what is healthy attachment and what is healthy detachment. The golden middle path is you are 50% attached and you are 50% detached. That is the golden middle path. You are 50% into physicality, you are 50% into spirituality. You are 50% attached, you are 50% detached. That is the golden middle path. Ok, tôi sẽ giới thiệu cho các bạn hai cái thuật ngữ, đó là cái sự bám dính lành mạnh và cái sự tách rời lành mạnh. Thì bạn cần phải hiểu được hai cái khái niệm này. Như vậy thế nào là tách rời lành mạnh và thế nào là bám dính lành mạnh? Có nghĩa là bạn sẽ có 50% bạn bám dính, bạn tập trung, bạn trọn vẹn hiện diện, và sau đó là 50% bạn sẽ tách rời. Thì đây chính là cái con đường trung đạo. 50% bạn dấn thân vào thế giới vật lý, dấn thân vào trải nghiệm trong cuộc sống đời thường, và 50% bạn sẽ dấn thân vào thế giới tinh thần, thế giới tâm linh. Thì khi đó chúng ta sẽ gọi nó là 50% bám dính và 50% tách rời. Đây là con đường trung đạo. Yes. So I'll give you examples of healthy attachment and healthy detachment. For example, somebody is born on the planet Earth. In your family, you have a child, you have somebody born. So you feel so much joy. You feel so attached to the newborn baby, right? So there's nothing wrong in it. So you feel attached, you take care of the baby, you look after the baby very well, and you give your best, knowing that the baby has come through you, it is not from you. That is healthy attachment. Ok, tôi sẽ cho bạn thêm một cái ví dụ nữa về cái việc là bám dính lành mạnh và tách rời lành mạnh. Ví dụ như là có một người nào đó sinh ra trên trái đất, chẳng hạn như trong gia đình bạn có một đứa trẻ mới sinh ra, thì theo lẽ thường chúng ta sẽ rất là vui mừng, chúng ta sẽ muốn là luôn luôn vây quanh đứa trẻ đó, luôn luôn gọi là attach, bám dính vào cái đứa trẻ đó, thì không có điều gì sai đối với cái việc đó cả. Bạn cảm thấy gọi là muốn ở gần đứa bé, muốn chăm sóc cho đứa bé, thì đó là một cái điều rất tốt. Tuy nhiên bạn cần phải hiểu được rằng đứa trẻ này được sinh ra thông qua bạn, chứ không phải được sinh ra từ bạn. Và cái sự hiểu biết này sẽ giúp cho bạn có một cái sự tách rời nhất định, đó gọi là sự tách rời lành mạnh. Yes. Now, I'll give you some example for healthy detachment. Okay. When somebody in your family is vacated the body, so at that time, they are no more. You feel very sad. You have good memories with them. You have a lot of emotional attachment with them, but they are no more. They have vacated the body. So at that time, you realize the truth that you are also temporary. You are also going to go back to the higher worlds sooner or later. Every single person is to go back. Now, this person is no more in the physical body, but he is alive. He's gone back to the higher worlds. And there is this separation is very temporary separation. It is not a permanent separation. So death, physical death is only a temporary separation. We all meet in the higher worlds. Again, we take birth. So this separation is a temporary separation. And this person who has departed, maybe he is your grandfather, or he is your parents, or he is your own children, partner, anybody. They have gone back home. So knowing this truth that they have gone back home, you say goodbye and give a farewell. That is healthy detachment. Ok, em xin chỉnh lại tí xíu cái phần mà cái ví dụ về đứa trẻ, thì đó gọi là cái sự bám dính lành mạnh. Còn bây giờ mới đến là cái sự tách rời lành mạnh. Đó là khi mà có một cái người thân của chúng ta qua đời, khi một ai đó chết đi, thì chúng ta sẽ hiểu được rằng đây là một cái sự tách rời gọi là vô thường, và nó xảy ra với tất cả chúng ta. Ai rồi cũng sẽ rời khỏi cái thế giới này. Nhưng mà chúng ta khi hiểu được một cái sự thật rằng không có cái chết, và họ chỉ đang rời bỏ cái thể xác vật lý của họ mà thôi, còn linh hồn của họ
cái gọi là cái bản thể thật sự của họ vẫn đang còn sống và họ đang trở về với cái thế giới cao hơn. Thì khi chúng ta nhận ra điều này, chúng ta biết là sự thật nó là như vậy, thì chúng ta sẽ không còn thấy đau khổ nhiều, không còn cảm thấy là cần phải gọi là suy tưởng hoặc là đau khổ quá nhiều về cái người đã mất. Bởi vì sẽ không có một thứ nào gọi là cái sự tách rời vĩnh viễn. Khi chúng ta chết đi, chúng ta rời bỏ thân xác này, chúng ta sẽ gặp lại những người thân đó ở những cái cõi giới cao hơn. Như vậy thì đây chính là cái gọi là healthy detachment, có nghĩa là cái sự tách rời lành mạnh. Okay, I'll give another example. Take in case of money, if you are a business person or any person, you earn a lot of profits in business. You earn a lot of money. A lot of money comes to you. So you enjoy the money. You celebrate it. You celebrate the success of the business, knowing that this money has come to you to do great things. So you don't accumulate the money, but you use the money to do great things, to do wonderful things. You use the money for your own evolution. You use the money for all your enjoyment without hurting others. You use the money to support others. This is healthy attachment to the money. And at the same time, when you lose the business, when you lose all the money, when there is a loss, you lost all the money, then you understand that there are some mistakes you have done in the business. So learn the mistakes and then move forward, knowing that money comes, money goes. So this loss in the business is a lesson for you to learn something. So no need to feel very bad about it. It's okay. You can continue with a new business with more lessons learned. So that is healthy detachment. Alright. Cái điều kế tiếp mà thầy muốn nhấn mạnh đó là tiền. Tức là khi chúng ta là một cái người kinh doanh, chúng ta là doanh nhân chẳng hạn, chúng ta kiếm được rất nhiều tiền, thì đó là mình sẽ rất là vui mừng, mình sẽ ăn mừng, mình sẽ dùng số tiền đó để làm được rất là nhiều cái điều tốt lành. Thì đó là một cái điều bình thường và đúng đắn. Chúng ta không nên tích trữ tiền, mà chúng ta phải dùng tiền để làm thêm nhiều cái điều tốt lành cho thế giới này. Khi mà chúng ta khi mà tiền bắt đầu rời xa chúng ta, chẳng hạn như trong một cái tình huống nào đó mà chúng ta phá sản, chúng ta bị mất mát về tiền, thì chúng ta phải hiểu rằng tiền đến và tiền đi đều đang là giúp cho cái quá trình tiến hóa của chính chúng ta, và chúng ta không có bị mắc kẹt vào, không có bị bám dính vào cái sự ra đi của tiền, không cảm thấy đó là một cái sự mất mát, và đặc biệt là cũng không dùng tiền để mà làm hại bất kỳ ai, làm một cái điều xấu xa nào trên thế giới. Thì khi đó chúng ta đang sử dụng tiền đúng cách, có nghĩa là dùng nó để hỗ trợ cho chính chúng ta, cho cái quá trình tiến hóa của chính chúng ta. Thì đây là một cái sự bám dính lành mạnh đối với tiền. Và đồng thời thì khi mà chúng ta gặp những cái sai lầm, những cái bất trắc trong cái quá trình kinh doanh, thì đó cũng sẽ là một cái bài học cho chính chúng ta, và nó nên là một cái điều đáng để xảy ra. Cho nên chúng ta không có đau buồn, không có oán trách, mà chúng ta hãy tìm xem là bài học nào mình cần học. Bạn có thể cảm thấy rất là đau buồn về cái việc đó, nhưng mà bạn hãy cố gắng nhìn ra cái bài học của chính mình. Thì đó chính là cái sự tách rời, gọi là lành mạnh đối với tiền. So, my dear friends, in life, in all areas of life, whether it is relationships or whether it is, praises, name and fame, whether it is with money, or whether it is with health, or whether it is with anything, there always should be healthy attachment and healthy detachment. Then you are always in a celebration mode. There is no suffering in life. Where there is healthy attachment and healthy detachment, there is no suffering in life. Vâng. Như vậy các bạn của tôi, trong tất cả những cái khía cạnh của cuộc sống, thì các bạn hãy nhớ một cái điều, dù đó là trong mối quan hệ, dù đó là với danh tiếng, với tiền bạc, với những người thân của bạn, vân vân, thì bạn hãy luôn nhớ một cái điều là bám dính lành mạnh và tách rời lành mạnh. Khi mà bạn gọi là tận hưởng cả hai thứ này, thì bạn sẽ luôn luôn ở trong cái trạng thái đó là ăn mừng cuộc sống. Bạn sẽ không cảm thấy đau khổ khi mà mất người thân, khi mà mất tiền, bởi vì bạn biết đó là bài học và họ đang có một cái hành trình riêng của mình chẳng hạn. Và như thế thì bạn sẽ luôn luôn ở trong trạng thái vui vẻ. Yes. You see, in life, pain is inevitable. Since the time you are born on the planet Earth, till the time you leave, pain is inevitable. The moment you are born,
You start feeling hungry, you cry, the baby cries because of hunger, the baby cries because of the physical discomfort. So from the first breath till the last breath, there is pain in life. Pain is inevitable, but suffering is a choice. Suffering is self-created. Underline this point. Your suffering is self-created. It is self-created because of ignorance. Because of your own ignorance, you create suffering. But when you get proper education, when you get proper spiritual education, when you live the golden middle path, when you have healthy attachment and healthy detachment, then there might be pain but no suffering. Okay. Có một điều rất quan trọng thầy đang nhấn mạnh, đó là đau khổ trong cuộc sống là một cái điều mà khó có thể tránh khỏi. Bởi vì từ khi mà bạn sinh ra trên trái đất này cho đến lúc mà bạn chết đi, thì rất nhiều những cái moment, những cái khoảnh khắc đau khổ nó sẽ xuất hiện. Thậm chí ngay khi bạn mới sinh ra, bạn đã bắt đầu khóc bởi vì bạn đói, bởi vì bạn có những cái khó chịu về mặt cơ thể vật lý. Thì đó chính là những cái nỗi đau trong cái thể xác này và không tránh khỏi. Còn cái việc gọi là đau khổ, tức là nỗi đau là không tránh khỏi, nhưng cái việc bạn có thấy đau khổ hay không thì đó là tự do ý chí, là cái sự lựa chọn của chính bạn, là do bạn tự tạo ra. Và cái sự tự tạo ra cái nỗi đau này cho bản thân mình, nó xuất phát từ cái sự vô minh, từ cái việc là bạn không hiểu biết, bạn thiếu hiểu biết thì bạn mới tự tạo cái đau khổ cho mình. Còn khi mà bạn có được một cái sự giáo dục đúng về mặt tâm thức, bạn hiểu rõ về những cái trí tuệ tâm linh, thì bạn sẽ nhận ra là bạn không cần phải đau khổ một cách vô nghĩa như thế. Bạn sẽ chọn con đường trung đạo vàng, và khi đó bạn sẽ có được cái sự bám dính lành mạnh và cái sự tách rời lành mạnh. Và vì bạn bám dính lành mạnh và tách rời lành mạnh, cho nên bạn sẽ không có đau khổ, bạn sẽ không có trải qua những cái cảm giác tiêu cực nữa. Yes. So, in conclusion, when you understand what is temporary and what is permanent, not superficial theoretical understanding, you have to understand deeply. It's a very deep understanding. When you understand very deeply what is temporary and what is permanent, you will be able to enjoy the temporary and you will be able to celebrate your permanence. Kết luận của chúng ta đó là khi mà bạn hiểu rõ cái gì là vô thường và cái gì là vĩnh cửu, tức là hiểu rõ chứ không phải chỉ hiểu trên bề mặt, thì khi đó bạn sẽ bắt đầu tận hưởng những cái thứ vô thường, và bạn cũng sẽ bắt đầu ăn mừng cả những cái thứ vĩnh cửu. But you might ask, sir, we are so busy, we are running behind our work, we are running behind the money for us, family, money, this, that, we are running. So how do we understand all these great things? So that is why you have to question yourself. You start with questioning yourself. What is temporary in my life? What is permanent in my life? You start questioning. With that very questioning, your enlightenment journey begins. Ok. Sẽ có người tự hỏi là chúng ta quá là bận rộn đi, chúng ta lúc nào cũng phải cơm áo gạo tiền, lúc nào cũng quần quật làm việc, lo lắng cho các mối quan hệ, cho gia đình, kiếm tiền vân vân. Thì như vậy, thời gian ở đâu để mà có thể hiểu hết những cái điều tuyệt vời này? Thì câu trả lời của thầy đó là bạn hãy tự vấn, có nghĩa là bạn hãy đặt câu hỏi cho chính mình. Bạn hãy hỏi là thứ gì là thứ vô thường trong cuộc sống, có thể thay đổi được, còn thứ gì là những thứ mà sẽ trường tồn, vĩnh cửu trong cuộc đời của mình. Và cái khoảnh khắc khi mà bạn bắt đầu đặt câu hỏi, những cái câu hỏi rất là then chốt này, thì cái hành trình khai sáng của bạn chính thức bắt đầu. Yes. So your realization of the truth, or your realization of yourself, or your detachment from the temporary things and attachment to the eternal things, this will naturally give you a meaning in life. You will be in the right direction. That is the golden middle path. Yes. Khi bạn nhận ra một cái sự thật, đó là bạn khi bạn nhận ra sự thật, hoặc là khi bạn tự thấu hiểu cái bản thân của mình, bạn hiểu được là bạn cần phải tách rời khỏi những cái thứ mà nó vô thường, và bạn cần phải bám vào những cái thứ vĩnh cửu hơn, thì khi đó bạn sẽ tự động mang lại cái ý nghĩa cho cái cuộc sống của mình. Cuộc sống của bạn sẽ bắt đầu đi đúng hướng, và đó là một cái con đường người ta gọi là con đường trung đạo vàng. So meditation, the practice of meditation
And the practice of mindfulness plays a very, very important role in your life journey. Vậy thì thiền định cũng như là thực hành chánh niệm, đây là hai cái phương pháp nó đóng vai trò rất là quan trọng trong cái quá trình ở phía trên, cái quá trình để cho bạn nhận biết được cái con đường trung đạo trong suốt cái cuộc đời của bạn. So we will discuss about mindfulness after 5 minutes. But let us first meditate for 5 minutes so that whatever you listen, whatever you understood, let it go deep into your being. Ok. Như vậy chúng ta sẽ thảo luận tiếp về cái chánh niệm trong 5 phút nữa. Còn hiện tại bây giờ chúng ta sẽ thiền 5 phút để cho những cái ý tưởng nãy giờ mà thầy chia sẻ với chúng ta nó sẽ thẩm thấu tốt hơn trong cái tâm trí của mình. Yes. Drink some water, sit comfortably. Hãy uống một ít nước và ngồi thoải mái. Clasp your hands, cross your feet, gently close your eyes. Đan hai tay lại, bắt chéo hai chân, nhẹ nhàng nhắm mắt lại. Even you get 5 minutes time, you should close your eyes and be with your breath. Thậm chí kể cả khi bạn chỉ có 5 phút mà thôi, thì bạn cũng hãy cố gắng nhắm mắt lại và ở lại với hơi thở của mình, quan sát hơi thở. The more you are with your breath, the more there is clarity, the more there is energy. Bạn càng quan sát hơi thở của mình bao nhiêu thì bạn sẽ càng có sự sáng tỏ và càng có nhiều năng lượng bấy nhiêu. Don't open your eyes. Only 5 minutes. Đừng mở mắt ra, chúng ta chỉ thiền 5 phút mà thôi. Just witness how the breath is going in and coming out naturally. You are 100% focused on your breath. No thoughts whatsoever. Chỉ đơn giản là hãy quan sát hơi thở ra vào tự nhiên. 100% quan sát hơi thở, không chú ý vào suy nghĩ của mình.
10 seconds. Gently place your hands on your eyes. Your fingers should touch your eyes. Because when you clasp your fingers, there's a lot of energy which gets saved Chúng in ta từ từ đưa tay lên hai mắt. fingers. Những ngón tay của bạn phải chạm vào mắt của bạn để cho năng lượng có thể được tích hợp vào trong cơ thể của mình. Sau đó thì từ từ chúng ta mở mắt ra. You may slowly open your eyes. And drink water. Và mời cả nhà mình uống nước. So I'm going to give you an assignment or a homework. The homework is every day in the morning when you get up. The first thing in the morning when you get up, you have to contemplate what is permanent and what is temporary. Buồn đâu, đã ta xin đâu rồi. Nói to lên này chẳng hay gì à? Tôi sẽ cho các bạn một bài tập. Sorry mọi người. Bài tập này đó là mỗi sáng khi bạn thức dậy thì bạn hãy dành một vài phút đầu tiên khi mà bạn thức dậy để bạn chiêm nghiệm, suy ngẫm xem là điều gì là những cái điều tạm thời, những cái điều vô thường và điều gì là những cái điều vĩnh cửu trong cái cuộc sống của bạn. There is an option that you can mute all participants so that this disturbance won't be there. Yeah, I just muted. So the assignment, the homework is every day in the morning, when you get up, the first thing in the morning, you think what is temporary and what is permanent. So everything is temporary, but body is temporary, mind is temporary, whatever the work you do is temporary, but your Atma, your soul, yourself is permanent. So spend time with yourself in meditation. The more you spend time with yourself, meditation is nothing but you spending time with yourself. So you spending time with your eternal self, with your permanent self, that is meditation. Okay. Thầy nhắc lại một lần nữa, đó là bài tập đầu tiên khi chúng ta mới thức dậy là hãy dành một vài phút để suy ngẫm xem cái gì là những thứ vô thường và cái gì là những thứ vĩnh cửu trong cuộc sống của mình. Khi đó bạn sẽ nhận ra là rất nhiều thứ là vô thường, nhưng linh hồn của bạn, bản thể của bạn là những thứ vĩnh hằng. Như vậy việc thiền định chính là việc mà bạn đang dành thời gian cho thứ vĩnh hằng đó, dành thời gian cho chính mình, cho chính linh hồn mình. Thiền định không có gì khác ngoài việc là dành thời gian cho cái linh hồn bất tử, linh hồn bất diệt của mình. Yes. And then, that is the first thing you do. The first thing you do is contemplate what is temporary, what is permanent. And then you focus on permanent things, which is meditation. That is the first thing. And now before you go to bed, every day before you go to bed, you take a notebook and pen and you write down how did you spend your time and energy in that particular day? Where did you spend the time wisely? Where did you waste your time? Where did you spend your energy wisely and where did you waste your energy? So your time and energy, where you have utilized, where you have wasted, these things you write down every day in the night. So that is the homework. Okay. Như vậy cái bài tập thứ nhất vào buổi sáng nó sẽ cho bạn biết được là thứ gì là thứ vĩnh cửu mà bạn cần phải tập trung nhiều hơn. Còn buổi tối bạn cũng sẽ có một cái bài tập nữa. Đó là mỗi tối trước khi bạn ngủ thì bạn hãy lấy giấy bút ra và bạn viết xuống một số cái điều sau đây. Đó là ngày hôm đó bạn đã sử dụng thời gian và năng lượng của mình như thế nào. Bạn có sử dụng nó một cách đúng đắn, một cách thông minh hay không? Bạn có lãng phí thời gian của mình không? Bạn có sử dụng năng lượng của mình một cách thông minh không? Bạn có lãng phí năng lượng của mình không? Và từ những cái ghi chép này, bạn sẽ nhận biết được bạn đang thất thoát năng lượng, đang lãng phí thời gian vào những thứ gì.
Và đây chính là một bài tập vào buổi tối mà bạn cần phải làm. In this simple homework, you will understand a lot about yourself. You will go through a lot of transformation. So this workshop is for transformation. This online workshop is not to give you simply knowledge and information. This workshop is for transformation. So when you do this exercise, a lot of inner transformation will happen. Ok. Như vậy từ cái bài tập nhỏ này thôi thì bạn sẽ có thể hiểu hơn về chính bản thân mình. Bạn sẽ bắt đầu có những cái chuyển hóa khi bạn hiểu được sự thật. Và workshop này, cái hội thảo này của chúng ta là hội thảo để chuyển hóa, chứ không phải đây là một hội thảo để chia sẻ lý thuyết hay là để cho bạn thêm nhiều kiến thức và thông tin. Bạn phải thực sự thực hành thì cái sự chuyển hóa đó nó mới đến với bạn. Yes. I'll give you how do you write. It is called journaling or self-reflection. Okay? Self-reflection. So how do you write? So before you go to bed, this is how you have to write. Very important. So before you go to bed, take a quick shower. Right? Take a quick shower and then sit and just close your eyes for 5 minutes. So 5 minutes, meditate. And after that, you put the date. You put the date and you say, where did I utilize my time and energy? Okay, I attended the online class, 90 minutes. I utilized the time and energy to the best. Okay, tick. And then I went to work. I went to work to earn money. Okay, utilized. Then I read a nice book, utilized. Then I played with the children. I cooked food. Okay, utilized. Nicely. Then where did you waste your time? Then I spoke unnecessarily to my colleagues. I watched my mobile unnecessarily. Right. I was thinking about future. I was thinking about fears, uncertainty unnecessarily. So I wasted my time. I wasted energy. So like that you have to write it. And you have to say to the end, tomorrow I will not repeat the same mistake. Okay. Thầy đang hướng dẫn chúng ta cách để mà mình viết cái nhật ký, gọi là viết những cái chiêm nghiệm về bản thân mình vào cuối ngày. Cách viết đó là trước hết, trước khi viết thì bạn hãy đi tắm nhanh để cho cơ thể của mình nó được thanh lọc năng lượng. Sau đó thì bạn hãy nhắm mắt lại trong vòng 5 phút và bạn thiền trong 5 phút đó. Sau đó thì bạn mới viết cái ngày tháng lên trên cái sổ nhật ký của mình. Kèm với đó là câu đầu tiên. Mình đã tận dụng cái thời gian trong ngày của mình và cái năng lượng của mình như thế nào. Thì bạn có thể gạch đầu dòng ra. Ví dụ như sáng thì mình đã tham gia một cái hội thảo online 90 phút và mình đã tận dụng thì bạn sẽ đánh dấu tích vào. Sau đó thì mình thiền hoặc là sau đó mình làm có hoạt động nào đó, mình làm việc. Nếu bạn thấy là mình đã tận dụng tốt thời gian đó và năng lượng đó thì bạn đánh dấu tích vào. Rồi đến lúc là mình nấu ăn, mình cho con, mình chơi với con vân vân. Nếu bạn đã hoàn thành tốt, bạn cảm thấy là bạn đã sử dụng năng lượng đúng cách thì bạn cũng đánh dấu tích vào, vân vân và vân vân. Rồi sau đó thì đến cái câu hỏi kế tiếp là trong ngày hôm nay những thứ gì, những cái mục nào mà mình đã lãng phí thời gian và năng lượng vào. Tương tự bạn cũng gạch đầu dòng ra. Ví dụ hôm nay mình đã gọi là nói chuyện phiếm với đồng nghiệp quá nhiều thì đánh dấu tích vào là mình đã lãng phí năng lượng. Hôm nay mình đã có rất nhiều những cái suy nghĩ vẩn vơ không cần thiết, lo lắng cho tương lai, vân vân. Thì đây cũng là lãng phí năng lượng. Hôm nay mình sử dụng điện thoại quá nhiều, mình lướt internet, mình xem Facebook vân vân quá nhiều thì mình cũng sẽ viết vào. Và đặc biệt quan trọng, sau khi mình viết xong cái list, cái danh sách này rồi thì ở dưới cùng mình sẽ viết một câu là ngày mai mình cam kết là mình không lặp lại những cái lỗi nhỏ này nữa. Okay. So you decide where you wasted and where you utilized. So you decide by yourself. So this exercise, I want all of you to do today, tonight, before you go to bed. Okay. And we will continue tomorrow with more examples, more questions. Okay. Thank you. Như vậy thì cái việc mà bạn phí năng lượng vào đâu, bạn phí thời gian vào đâu hay là bạn tận dụng chúng vào đâu thì đều là do bạn quyết định hết. Do đó mà tôi muốn tất cả các bạn hãy thực hành cái bài tập này ngay trong tối hôm nay. Trước khi bạn đi ngủ, bạn hãy lấy giấy bút ra để bạn bắt đầu viết những cái mà thầy vừa hướng dẫn ở trên. Và ngày mai thì chúng ta sẽ bắt đầu với nhiều ví dụ hơn và nhiều câu hỏi hơn để mà thầy có thể trả lời cho mọi người. So we'll see you again tomorrow. Namaste. Như vậy thì buổi của chúng ta hôm nay sẽ kết thúc ở đây và sẽ gặp lại mọi người trong buổi ngày mai. Thank you, Master. Thank you. Thanks for translation. Thank you.
Master, chúng trả tin cho thầy nha. Dạ thầy đã out, thầy rất đúng giờ. Em có vừa nhìn thấy một người đã giơ tay mọi người ạ. Dạ đúng rồi. Thế nhưng mà các anh chị ơi, nếu mà chúng mình có giơ tay và có câu hỏi ý, thì nếu mà chưa kịp chia sẻ với các thầy trong hôm nay thì mình cứ ghi vào trong đường link ha mọi người. Thì sẽ ngày mai thầy sẽ cùng nhau giải đáp ạ. Và trước khi nghỉ ngơi thì mọi người nhớ hai cái bài tập của mình ha. Bài tập của trước khi đi ngủ và bài tập của ngày hôm sau, ngày của một ngày mới vừa mới thức dậy ạ. Rồi là cảm ơn Master vì những cái chia sẻ vô cùng giá trị trong buổi thứ 2 của workshop ngày hôm nay. Và cảm ơn tất cả các cô chú và anh chị mình đã hiện diện ở trong Zoom. Và mình đã thực sự cam kết với mình, cam kết với cái thời gian mà mình đang có ở trong này ạ. Và mọi người đã thực sự là rất là chăm chú lắng nghe. Và em đây có nhìn thấy một người có ghi chép rất là cẩn mẫn. Và thực sự hôm nay em cũng ghi chép được rất là nhiều điều bổ ích các mọi người. Và em hy vọng rằng là đó thực sự là những cái hành trang cho mình, và mình cảm thấy rằng thời gian này không hề uổng phí một xíu nào, đúng không ạ? Và em cũng hy vọng là sau buổi học này thì tất cả chúng ta sẽ không chỉ hiểu hơn về tâm trí của mình, cái cách mà tâm trí vận hành, mà còn có cái khả năng dừng lại này, rồi quan sát và không phản ứng vội trước những cái gì đang diễn ra ở bên trong của mình. Và đặc biệt là qua hai cái bài thực hành của mình sáng và chiều, cái cách mà mình ghi chép lại tất cả những cái năng lượng mình đã sử dụng và cái thời gian mà mình có được, thì mình sẽ tiếp tục thực hành theo hướng dẫn của Master ha mọi người. Và đặc biệt là mang theo cái sự chú tâm đó vào những tình huống thực tế trong đời sống hàng ngày, để mình có được những cái trải nghiệm để mà mình chia sẻ cùng với nhau ạ. Và chúng ta sẽ gặp lại vào ngày thứ 3 của workshop với chủ đề trí tuệ và chiêm nghiệm. Ban tổ chức rất mong tiếp tục được đồng hành cùng các anh chị và các cô chú trong các buổi học tiếp theo của hành trình này. Và bây giờ thì chúng mình hãy cùng tạm biệt nhau và chúc cả nhà ngủ ngon ạ. Hẹn gặp lại vào buổi 8:30 của ngày mai. Dạ. Cảm ơn tất cả mọi người. Dạ. Muốn hỏi gì mai mới hỏi mới được chị hả? Dạ bác muốn hỏi trực tiếp đúng không ạ? Dạ. Dạ tại vì bác có ở trong nhóm Zalo không ạ? Trong đó thì tụi con có để một cái link để mình đặt câu hỏi á bác. Còn nếu không thì bác có thể đặt câu hỏi bây giờ, con sẽ ghi lại rồi ngày mai con sẽ hỏi thầy. Ồ vậy hả? Dạ. Bác có thể nói câu hỏi của mình đi ạ, để cho nhắn Ngô sẽ ghi lại. Dạ. Mình có Bây thể giờ nói được không? Dạ được, bác cứ nói thì con ghi lại. Bây giờ mai hỏi thầy ở Denver, Colorado, Dạ. có cái meeting của BEHF không? Hay là BEHF ở Denver nha. Bây giờ ông thầy ông đâu chị à, ông ở Mỹ hay là dạ rồi. Thầy đang base, tức là đang ở Ấn Độ á bác. Còn cái tổ chức hỏi này ông chứ? dạ. Có meeting ở Denver, Colorado. Bác ơi, mình có thể gửi qua, một là qua không chat nếu mà bác thuận tiện cho việc viết, hoặc là bác có thể gửi trong nhóm Zalo, hoặc là bác có thể nói luôn cái câu hỏi bây giờ, thì Nhàn sẽ giúp bác ghi lại cái câu hỏi đó và chuyển đến thầy ạ. Dạ. Các anh chị ơi, nếu mà mình không có câu hỏi gì và mình không có cần chia sẻ gì nữa thì mình cứ để nghỉ ngơi nha. Bác Phong ơi, cho con xác nhận lại là câu hỏi của bác là thầy có tổ chức BEHF ở Denver, Colorado không, đúng không bác? Với là mấy tiểu bang khác đó, nó có như ở Texas. Rồi, dạ, con có câu trả lời luôn, là cái tổ chức mà thầy lập ra là BEHF thì đang có mặt ở Việt Nam mình, có mặt ở Malaysia, Ấn Độ, đang bắt đầu có mặt ở nước Anh, sắp tới sẽ là Thụy Sĩ, đó là một số cái plan. Còn bên Mỹ thì con chưa thấy. Tuy nhiên là thầy tổ chức rất nhiều những cái workshop, những cái buổi giảng dạy online cho tất cả mọi người trên thế giới luôn. Cho nên là không cần thầy phải có mặt ở đó thì mới giảng dạy được đó bác. Dạ. Thấy hồi trước thấy PSF ở bên Mỹ có nhiều lắm, nhưng mấy tiểu bang mà người Ấn Độ nhiều như Texas, New York, California. Ở tiểu bang tôi ở dạ, đó là cộng đồng của những người đã từng học với lại BEHF. Dạ. Bây giờ mình theo cái nào cũng được, PSSM hay là dạ rồi, BSSM thì lại là một cái tổ chức mà thiền kim tự tháp là của Minh sư Vijay. Dạ thì nó cũng hơi khác với lại BEHF. BSSM thì nó sẽ hơi thiên về hướng là tâm linh nhiều hơn đó bác. Còn với BEHF thì mình sẽ có cái phương pháp nó gần gũi hơn với tất cả mọi người trong đời sống luôn. Thì hai cái đối tượng nó sẽ hơi khác nhau. Thì bên nào cũng sẽ tập trung vào thiền quan sát hơi thở và chánh niệm hết. Thì con nghĩ là bác có thể tham gia cả hai nếu mà bác thuận tiện.
Ok. Bên Colorado thì không có uổng thiệt nha. Mình Thật ra tụi con ở Sài Gòn rồi Hà Nội tùm lum hết thì tụi con cũng đều tham gia online thôi. Dạ, cứ vào trong cái nhóm Zalo là tụi con sẽ học cùng nhau, mỗi tối là sẽ thiền với nhau. Rồi có hội thảo workshop gì hay ho thì tụi con sẽ chia sẻ thông tin để cùng tham gia. Cho nên nếu mà bác chưa có trong Zalo thì ban tổ chức sẽ thêm bác vào. Bỉ xài Viber. Zalo. Ok. Quý vị em chạy Zalo quý vị tụi cộng á, mất dạy lắm. Nó cứ vô cái tin tức nó đưa lại, nó thật đó nha. Nó thật các bạn, nó đưa vô, nó lấy hết tất cả những cái dữ liệu của mình. Chính sách mới của Zalo đúng không ạ? Tòa lãnh sự ở Washington á, tuổi tòa lãnh sự á, nó gọi lại, nó làm tiền, nó nói là bây giờ anh thì cái đó nhiều cái sự thật về vậy đúng không? Dạ, Sự thật về như vậy thì nếu mà bác không có tham gia vào cái nhóm Zalo thì tụi con sẽ bác cứ search trên YouTube, tức là bác tìm kiếm trên YouTube, thầy có cái kênh ở trên YouTube của thầy, cái bác dùng tiếng Anh tốt